Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Thật sự rất là vui khi có rất nhiều bạn đã quan tâm, đăng ký và theo dõi kênh trong thời gian vừa qua. Ai, chúc mừng, chắc có tôi nên mọi người mới đăng ký đấy. Dạo gần đây, có rất nhiều bạn đặt câu hỏi cho mình liên quan đến chủ đề khác nhau trong lĩnh vực chất lượng. Với nhiều câu hỏi thì mình đã trả lời trực tiếp ở phần bình luận. Nhưng có một câu hỏi khá thú vị mà mình không trả lời trực tiếp. Hả? Sao không trả lời trực tiếp người ta đi? Mà mình sẽ quyết định làm hẳn video ngày hôm nay trả lời cho bạn ý. Đó là câu hỏi gì đấy? Bạn Phương Hoa có hỏi là Lala cho em hỏi với ạ. Đa số các ISO như ISO 9001 này, 4500, chỗ này phải là 45.000 nhé, thì khi công ty áp dụng sẽ được giấy chứng nhận. Nhưng đối với ISO 17025 dành cho các phòng lab thì khi phòng lab đáp ứng được các yêu cầu thì lại được cấp giấy công nhận. Vậy giấy chứng nhận và công nhận ở hai trường hợp này có gì khác nhau ạ? khi đọc câu hỏi của bạn Hoa thì theo mình bạn ý có hai thắc mắc như sau. Thứ nhất, các tiêu chuẩn như ISO 9001 này, 27000, 45000, 50000 này thì nếu mà đáp ứng được các yêu cầu thì sẽ nhận được giấy chứng nhận. Còn nếu đối với trường hợp là ISO 17025 thì người ta sẽ ghi là giấy công nhận. Tại sao lại thế? Và thắc mắc thứ hai là giấy chứng nhận và giấy công nhận có gì là khác nhau? Ok, trong video ngày hôm nay mình sẽ giải đáp đầy đủ về hai cái thắc mắc này. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Trước hết mình sẽ cung cấp cho các bạn một số kiến thức, rồi sau đó mới trả lời trực tiếp hai thắc mắc kia. Đầu tiên, như mình đã trình bày và chia sẻ rất nhiều ở các video trước đây, chúng ta có 4 cấp độ cơ quan đánh giá trong ISO, tương ứng với 3 từ ngữ chuyên dành cho 4 cấp độ này. Đó chính là tổ chức cơ quan này, CB này, AB này, IAF này. Tương ứng với đó thì chúng ta có 3 hành động. Đó là chứng nhận, công nhận và thừa nhận. CB chứng nhận cho tổ chức, AB công nhận cho CB và IAF thừa nhận cho AB là thành viên. Mọi người có thể thấy trong cái sơ đồ mình vừa vẽ lại như thế này. Nếu các bạn muốn biết rõ hơn thì các bạn có thể tham khảo video trước đây của mình. Điều thứ hai là mình muốn chia sẻ thêm, đó là về cách ISO phân loại nhóm tiêu chuẩn. Theo tổ chức ISO, họ chia tất cả các tiêu chuẩn họ tạo ra thành hai nhóm chính thôi. Thứ nhất, đó là tiêu chuẩn chứng nhận, certificate. Nhóm thứ hai đó là tiêu chuẩn đánh giá sự phù hợp, CASCO. Tiêu chuẩn chứng nhận mình gọi tắt là tiêu chuẩn cert nhé. Tiêu chuẩn cert này chiếm khoảng 99,8% số lượng tiêu chuẩn mà ISO phát hành. Còn tiêu chuẩn đánh giá sự phù hợp, CASCO, mình gọi tắt là tiêu chuẩn CASCO nhé, chỉ chiếm một phần rất nhỏ, khoảng 0,2% mà thôi. Thế cụ thể tiêu chuẩn cert là gì mà CASCO là gì đấy? Nó đều là tiêu chuẩn của ISO phát hành. Cơ mà tiêu chuẩn cert là các tiêu chuẩn dành cho các tổ chức nếu muốn nhận đánh giá, muốn có chứng chỉ để làm việc này, muốn có các cái chứng nhận để chứng minh công ty mình có năng lực này để đạt được các yêu cầu, tiêu chuẩn. Còn tiêu chuẩn CASCO là tiêu chuẩn ban hành cho các cơ quan tổ chức đi đánh giá như là AB và CB hoặc là các bên đánh giá khác. Ông ơi, CASCO viết tắt của từ gì đấy? CASCO là Ủy ban đánh giá sự phù hợp của ISO, chuyên ban hành các tiêu chuẩn liên quan đến việc đánh giá và công nhận. Nếu muốn tìm hiểu sâu hơn thì mình sẽ làm hẳn một video khác chia sẻ cho mọi người. Còn video này, ông Lulu chỉ cần biết CASCO là một ủy ban chuyên tạo ra các tiêu chuẩn đặc thù cho việc đánh giá, công nhận, chứng nhận là được. Tôi hiểu rồi. Thế tiêu chuẩn cert của CASCO này bao gồm cụ thể là những tiêu chuẩn gì đấy? Như mình đã bảo, tiêu chuẩn cert chiếm đến 99,8%.
Mà ông có biết 99,8% số lượng tiêu chuẩn ISO ban hành thì nó khoảng bao nhiêu cái không? Không, bao nhiêu cơ? Độ khoảng 21.000 tiêu chuẩn đấy. Vãi. Thế nên ấy, nếu mà ông bắt tôi kể ra hết tất cả các tiêu chuẩn ấy có trong danh sách này ấy, thì chắc đến tuần sau cũng không hết. Nhưng cụ thể điển hình đó là những tiêu chuẩn gì? Đó là những cái tiêu chuẩn như là ISO 9001 này, 45.000, 50.000 vân vân vân. Tôi cho Lulu xem qua nhé. Đây là một số lượng rất ít thôi đấy. Vãi cả rất ít. Cái số lượng này chưa nhằm dò gì với toàn bộ danh sách đâu. Còn tiêu chuẩn Casco ấy, nó chỉ chiếm khoảng 0,2% thôi. Tức là khoảng 37 tiêu chuẩn mà thôi. Đó là các tiêu chuẩn đánh giá cho các tổ chức ABCB. Đó là những cái tiêu chuẩn ngay sau đây. ISO 17000, ISO 17020, 17021 vân vân vân. Về mặt số lượng ấy, thì tiêu chuẩn Casco này không thấm gì so với tiêu chuẩn CERT. Và một lưu ý nữa ở đây đó là nếu tổ chức nào được đánh giá bằng tiêu chuẩn CERT ấy, thì trong chứng chỉ sẽ ghi là chứng nhận. Còn nếu được đánh giá bởi tiêu chuẩn Casco ấy, thì trong chứng chỉ sẽ được ghi là công nhận hoặc thừa nhận. La ơi, suốt từ nãy tôi chưa thấy ông trả lời câu hỏi của bạn Phương Hoa. Nói thế mà ông Lulu này chưa nhận ra? Chưa. Thôi được rồi. Sau khi đã làm rõ hai thông tin quan trọng, và bây giờ mình xin giải đáp thắc mắc của Phương Hoa. Thắc mắc đầu tiên về việc đánh giá tiêu chuẩn ISO 17025 mà lại chứng chỉ ghi là công nhận chứ không phải là chứng nhận. Về khía cạnh tiêu chuẩn ấy, bạn cũng có thể thấy luôn. Phòng thí nghiệm này, hiệu chuẩn hay gọi tắt là phòng lab. Khi được đánh giá, chúng ta bắt buộc phải dùng tiêu chuẩn 17025. Và với tiêu chuẩn ISO 17025, bạn có thể thấy nó nằm trong bộ tiêu chuẩn Casco. Đâu? Để tôi xem nào. À đúng rồi, nó nằm ở chỗ Casco này. Như mình đã nói, những bộ tiêu chuẩn thuộc nhóm này ấy, sẽ chuyên dùng đánh giá sự phù hợp Casco. Và chắc chắn chứng chỉ của loại tiêu chuẩn này sẽ ghi là công nhận chứ không phải là chứng nhận. Đấy là lý do đầu tiên về mặt tiêu chuẩn. Còn lý do thứ hai nữa, nếu không tiếp cận theo hướng tiêu chuẩn thì chúng ta tiếp cận theo hướng về tổ chức đánh giá. Khi muốn có chứng nhận chứng chỉ của ISO 17025 ấy, các phòng thí nghiệm chỉ có thể được đánh giá bởi tổ chức AB. Tức là ông nhìn lại cái sơ đồ này, chỗ CB này sẽ cộng thêm phòng lab nữa. Nghĩa là hai ông CB và lab đều nhận đánh giá từ cấp độ AB xuống. Trước đây sẽ có nhiều bạn nghĩ là lab sẽ nhận đánh giá từ CB, nhưng không phải. Các CB không thể đánh giá được tiêu chuẩn ISO 17025. Chỉ có AB mới có thể đủ thẩm quyền để đánh giá thôi. Mà ông còn nhớ AB là gì không nhỉ? Trong video trước đây của mình ấy. AB là cơ quan công nhận phải không? Đúng rồi. AB viết tắt của từ Accreditation Body, dịch là tổ chức cơ quan công nhận. Nếu mà được đánh giá từ tổ chức cơ quan công nhận ấy, thì đương nhiên họ sẽ cho bạn cái chứng chỉ ghi là chứng chỉ công nhận rồi. Mà mỗi quốc gia thường chỉ có một AB thôi, không nhiều đâu nha. Ở Việt Nam cũng chỉ có một thôi à? Đúng rồi, đó là Văn phòng Công nhận Chất lượng Việt Nam, Bureau of Accreditation, viết tắt là BOA Việt Nam. BOA Việt Nam chuyên công nhận cho các CB này, và đặc biệt là các phòng thí nghiệm, phòng lab, phòng xét nghiệm. Và đây là chứng chỉ của bất kỳ phòng lab nào được BOA công nhận. Sẽ có hai logo, một là logo của ILAC và cái còn lại là logo của BOA. Và chắc chắn dòng chữ trong chứng nhận đó là chứng chỉ công nhận. Tuy nhiên, hiện nay có thêm một cơ quan nữa có đủ thẩm quyền ở Việt Nam có thể công nhận phòng lab, đó là AOSC Việt Nam. Đây là một trường hợp đặc biệt,
có thể mình sẽ chia sẻ ở video sau. Đấy là hai lý do tại sao đánh giá tiêu chuẩn ISO 17025 thì lại nhận được chứng chỉ ghi là công nhận. Còn thắc mắc thứ hai, chứng chỉ công nhận và chứng chỉ chứng nhận khác nhau ở đâu? Thì mình xin tóm tắt như sau. Cơ bản là hai chứng chỉ này phục vụ cho hai đối tượng khác nhau. Các bạn có thể thấy trên sơ đồ. Thông thường chứng nhận dành cho các tổ chức, công ty để họ sản xuất này, tạo ra các sản phẩm phù hợp với các yêu cầu khách hàng, luật định như vừa học là các tiêu chuẩn CERT đấy. Còn chứng chỉ công nhận dành cho các cơ quan, tổ chức đi đánh giá A, B, CB và ngoài ra nữa là lab và phòng hiệu chuẩn để họ chứng minh với các cơ quan, tổ chức đánh giá đó là họ thỏa mãn các yêu cầu của tiêu chuẩn CASCO. Nhưng vẫn có một số trường hợp đặc biệt này, cơ quan tổ chức ở phía bên dưới này được công nhận. Mình sẽ nói ở video khác. Về cấp độ thì chứng chỉ công nhận có level cao hơn chứng chỉ chứng nhận. Do hai cơ quan đánh giá là khác nhau. Một cái là cơ quan đánh giá ở cấp độ quốc gia, còn một cái là bên thứ ba thôi. Đương nhiên là cấp độ là khác nhau rồi. Như vậy là mình đã trả lời thắc mắc của bạn Hoa rồi. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn và thỏa mãn câu hỏi của bạn Phương Hoa. Video sau mình sẽ trả lời thêm các câu hỏi của mọi người đặt cho mình về hệ thống quản lý chất lượng hoặc là bộ tiêu chuẩn ISO 9001. Nhớ đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home, Savannah, we'll never be alone, Savannah.